始まったばかりだ。友達に近づくな、この化け物。食らえ、雷光衝撃波。まだ終わってない。奴らは門を開けた。すべて計画通りだ。なぜ僕だけが残されたんだ。 Video mấy bạn vừa xem á là video từ AI. Mình làm 100% từ trong AI dạng anime. Anh chị có thể làm một cái video giống như vậy hoặc là một cái style giống như vậy để chúng ta xây kênh hoặc là làm những việc khác anh chị. Và trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách từ A tới Z để chúng ta làm được video kiểu như vậy ha. Đầu tiên á, để phân tích video như thế này á, chúng ta sẽ cần có kịch bản này, cần có hình ảnh, cần có video, cần có phần hiệu ứng âm thanh, cần có phần nhạc nền này và phần lời thoại nhân vật anh chị. Thì đó là những phần mà chúng ta sẽ cần có ở trong cái video này. Đầu tiên á, và quan trọng nhất á, đó là phần kịch bản. Đây là phần mà thông thường mọi người sẽ bỏ qua rất là nhiều, bởi vì khi mà chúng ta làm á, thì đôi khi chúng ta nghĩ gì chúng ta làm nấy thôi. Nhưng mà anh chị sẽ hiểu là khi mà chúng ta có một kịch bản tốt á, thì anh chị sẽ làm được một cái dạng video nó tốt hơn ha. Thì mình sẽ nhờ ChatGPT viết cho mình á, là một cái idea để tạo một cái trailer hoạt hình anime dài khoảng từ 30-45 giây. Trong cái kịch bản này á, thì phân ra các phân cảnh chi tiết và mỗi phân cảnh á, nó sẽ thể hiện một cái nội dung cụ thể. Mình có thể yêu cầu trên tiếng Việt, tiếng Anh gì đấy cũng được ha. Thì nó sẽ viết cho mình cái kịch bản như thế này. Trailer về phim hoạt hình anime Ánh sáng cuối cùng. Một cái thể loại hành động giả tưởng ha. Anh chị sẽ thấy nha, cảnh thứ nhất á, khoảng 5 giây ha. Nó là cảnh mà về một cái thành phố Tokyo bị bao phủ với bóng tối. Nó sẽ có cái phần thuyết minh nè, nó có phần lời thoại nữa hả anh chị. Cảnh thứ hai á, là cái cảnh mà nam sinh xuất hiện ha, tóc trắng nè, đeo tai nghe đứng giữa sân trường hoang vắng này chẳng hạn. Đó, nó sẽ có những cái hiệu ứng âm thanh, ví dụ như tiếng tim đập mạnh nè, đó, hoặc là những cái góc quay từ phía sau lưng cậu nè, có gió thổi đến nè, hoặc là đôi mắt của cậu ánh lên tia sáng lạ ha. Đây là những cái dữ liệu chúng ta sẽ rất là cần để chúng ta triển khai ra cái video chúng ta ha. Cảnh thứ ba là cái cảnh chiến đấu, ví dụ như những học sinh nè có siêu năng lực đang đánh với lại một cái con sinh vật bóng đen gì đấy ha anh chị. Thì ở đây nó sẽ có những cái hiệu ứng âm thanh nè, rồi có cái chữ xuất hiện nè. Đấy, tiếp theo nó sẽ có cái cảnh thứ tư là cái cảnh mà flashback á, tức là cảnh mà nhớ về quá khứ của nhân vật chính á. Thì lúc này nhân vật chính là cậu trai mà lúc đầu mà tóc trắng mà đứng trong sân trường anh chị. Thì cậu này mới ngồi trước di ảnh của cha mẹ ha, tay thì cầm một cái dây chuyền phát sáng và cậu mới nhớ lại ngày xưa ha anh chị. Đấy là những cái cảnh ban đầu. Tiếp theo á, đó là cảnh thứ 5, thì là cái cảnh mà cánh cổng ánh sáng mở ra ha anh chị, hút mọi thứ xung quanh lên. Thì chúng ta đã thấy trong video rồi đấy. Cảnh thứ 6 là cái cảnh mà có cái title xuất hiện, ánh sáng cuối cùng ha. Cảnh thứ 7 á, là cảnh mà after credit ha, là một cái người đeo mặt nạ xuất hiện giữa cái đống đổ nát ha, và có những cái lời thoại như thế này. Thì chúng ta có thể làm một kịch bản giống như thế này. Hoặc nếu như anh chị thấy kịch bản này nó chưa hay hoặc là nó quá buồn chẳng hạn, thì anh chị có thể yêu cầu nó một kịch bản khác ha. Còn mình thì thấy một kịch bản này nó cũng khá là ổn rồi ha anh chị. Tiếp theo á, khi mà chúng ta có cái phần kịch bản đó rồi á, thì anh chị sẽ yêu cầu tiếp ở trong ChatGPT 4o. Đó là bóc tách các phân cảnh đó thành những cái hình ảnh chi tiết. Bởi vì khi nãy anh chị sẽ thấy ở trong một kịch bản, ví dụ như cảnh mà về cậu nam sinh đứng ở trong trường đi, thì sẽ có cái góc quay phía sau của cậu nam sinh nè, rồi có cận cảnh về ánh mắt ha. Tức là nó là một cảnh thôi, nhưng mà trong cái cảnh đó nó sẽ có nhiều cái phân cảnh nhỏ nữa. Thì chúng ta cần phải bóc tách ra để chúng ta hiểu được là trong cái video chúng ta cần bao nhiêu hình ảnh anh chị. Bởi vì khi mà chúng ta làm video thì chúng ta sẽ chuyển từ hình ảnh sang video mà, nên chúng ta cần biết là chúng ta cần tạo những hình ảnh nào trước ha. Thì đó là cái cách bóc tách. Thì khi mà anh chị yêu cầu bóc tách á, thì anh chị hãy yêu cầu ChatGPT á, là mỗi cái hình ảnh nó chỉ thể hiện một ý nghĩa thôi. Mỗi cái phân cảnh đó nó có thể có nhiều hơn một hình ảnh, tùy thuộc vào từng phân cảnh ha. Chúng ta cũng không biết là trong phân cảnh đó sẽ có bao nhiêu hình ảnh, thì chúng ta sẽ yêu cầu ChatGPT như vậy để nó hiểu được ở trong cái kịch bản nó viết ra nó sẽ có bao nhiêu phân cảnh. Thì bây giờ nó sẽ bóc tách nè. Cảnh đầu tiên á, nó sẽ gồm có 3 hình ảnh. Hình ảnh đầu tiên là hình ảnh về toàn cảnh về Tokyo về đêm nè. Thứ hai là một cái chùm sáng từ đỉnh tháp Tokyo. Anh chị nhớ lại cái kịch bản chúng ta ban đầu chúng ta sẽ có ha.
Và cái cảnh thứ ba là cái cảnh zoom vào một cái góc phố hoang vắng. Tiếp theo cái cảnh thứ hai nó sẽ gồm có 3 hình ảnh tiếp theo. Giống như mình nói á, đó là cảnh đầu tiên là nam sinh đứng ở giữa sân trường bỏ hoang nè. Đó, thì mô tả của cảnh đó là như thế nào? Là tóc tung bay theo gió nè, đeo tai nghe nè, đứng yên nhìn bầu trời đen xám nè, cảnh rộng sân trường nứt nẻ ha. Đây anh chị sẽ thấy ha. Tiếp theo ở trong cái cảnh 2 này đó là cái cảnh máy quay xung quanh nhân vật, có thể là nhìn nhân vật gần hơn từ phía bên phải nè, ánh sáng mờ nè, hoặc là nhìn thấy cái gương mặt của nhân vật ha. Và cảnh thứ ba là cảnh cận, tức là đôi mắt phát sáng anh chị. Theo cái mô típ là toàn trung cận ha, tức là cái góc toàn trước, sau đó góc trung và góc cận ha anh chị. Thì đây là một trong những mô típ rất là quen thuộc khi mà anh chị sử dụng để chúng ta quay phim hoặc là chúng ta làm những video ha anh chị. Nó sẽ tạo ra cho chúng ta những hiệu ứng video nó sâu hơn và nó có tính mạch lạc cái video hơn ha anh chị. Tiếp theo cái cảnh thứ ba là cái cảnh mà chiến đấu á, thì nó cũng sẽ có nhiều cái phân cảnh nữa. Ví dụ như cảnh chiến đấu sẽ gồm có đầu tiên á, là nữ sinh tóc tím nè triệu hồi một cái lưỡi hái ánh sáng, chúng ta đã thấy trong video ha. Rồi nam sinh phóng điện vào cái con sinh vật bóng đen đó, chúng ta cũng đã thấy. Toàn cảnh 3 người phối hợp tấn công cái con sinh vật đó cũng đã thấy trong video ha. Và cái cận cảnh của cái sinh vật bóng đen đó, thì cận cảnh sinh vật bóng đen có thể là nhìn thấy mắt nè, thân hình rộng lớn nè ha chị, hoặc là những cái tiếng rít ở trong cái cơn đau đớn của con vật đó đây nha. Thì ở đây là những cái phần nó rất là chi tiết và anh chị sẽ cần những cái phần này để chúng ta làm ra video chúng ta anh chị. Càng chi tiết càng tốt ha. Bởi vì trong video chúng ta nếu như anh chị chỉ có 1-2 hình ảnh á, thì nhìn nó rất là chán ha, và nó sẽ không có cái việc mà chuyển đổi với những hình ảnh anh chị. Bởi vì nếu như chúng ta chuyển hình ảnh quá gắt giống như mình nói trong các video trước thì video chúng ta nó sẽ không hay đâu, và nó thiếu cái tính mạch lạc. Và khi mà chúng ta làm video mà nhiều hình ảnh như vậy thì video chúng ta nó sẽ chất lượng hơn rất là nhiều ha. Đương nhiên là cái nào cũng có cái lợi hại anh chị. Nếu như anh chị làm video mà càng nhiều hình ảnh, càng nhiều video thì cái lượng credit chúng ta mất nhiều hơn ha. Thời gian chúng ta mất cũng nhiều hơn anh chị. Nhưng mà đổi lại thì chất lượng chúng ta sẽ tốt hơn nhiều ha. Tiếp theo là cái cảnh thứ tư nè, cảnh quay về quá khứ nè. Flashback nhớ về quá khứ đó là cảnh mà nhân vật gục ở bên cái di ảnh của cha mẹ nè, cận cảnh một cái dây chuyền phát sáng nè, và cái khuôn mặt của đứa trẻ, tức là nam sinh mà lúc đầu anh chị, thì ngày xưa chỉ là đứa trẻ thôi ha, đứa trẻ đó nó khóc ha. Đấy, thì đó là những cái phân cảnh mà anh chị có thể xem thêm ở đây ha. Tất cả những phân cảnh ở trong cái video đó nó đều có cái ý nghĩa của nó hết. Khi mà chúng ta nhìn trong cái video đó và chúng ta xem lại kịch bản thì nó đều có ý nghĩa hết ha, chứ không có phân cảnh nào nó bị dư hết ha anh chị. Khi mà chúng ta đã có những cái phân cảnh như thế này rồi thì chúng ta có tổng cộng 20 cái hình ảnh, và chúng ta sẽ cần tạo ra 20 cái hình ảnh này theo cái phong cách anime, hoặc là theo phong cách nào đấy anh chị muốn ha. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn theo phong cách anime ha. Để tạo ra được cái hình ảnh mình có thể sử dụng khá là nhiều công cụ, ví dụ như Midjourney hoặc là Ideogram, hoặc là anh chị có thể sử dụng rất nhiều công cụ ha. Hôm nay mình sẽ sử dụng ChatGPT để mình tạo hình ảnh ha. Và lưu ý để anh chị có thể sử dụng được ChatGPT chúng ta tạo hình ảnh, chúng ta phải có ChatGPT Plus ha. Nâng cấp ChatGPT thì anh chị xem lại cái cách nâng cấp ở trong video mình hướng dẫn ở dưới ha. Mình sẽ để dưới phần mô tả anh chị. Bây giờ mình sẽ yêu cầu tiếp đó là trong 20 cái ảnh trên mình muốn nó tạo lần lượt từ ảnh thứ nhất tới ảnh thứ 20, không có tạo lộn xộn. Thêm một cái lưu ý nữa là đối với các phân cảnh mà các nhân vật là cùng một người thì phải đồng nhất cái nhân vật đó. Thì đầu tiên nó sẽ tạo ra cho mình một cái cảnh thứ nhất như thế này. Đây là cái cảnh thứ nhất ha, là cái cảnh mà về thành phố Tokyo về đêm ha. Chị sẽ thấy ha, nó khá là tối ha. Theo cái ý đồ của chúng ta là vậy. Tiếp theo là cái cảnh thứ hai, là cái cảnh mà về tòa tháp anh chị, có ánh sáng trên tòa tháp á. Và cái cảnh thứ ba là cái cảnh mà về cái khu phố, một cái góc đường anh chị, khá là tối ha. Nhưng mà ý đồ của chúng ta là vậy mà. Tiếp theo cái cảnh thứ tư anh chị sẽ thấy ha. Cảnh thứ tư trong kịch bản chúng ta là cảnh mà nam sinh đứng ở giữa sân trường ha. Nhưng mà ở đây ChatGPT nó đã tạo cho chúng ta là một người như thế này, nó không phù hợp. Thì anh chị sẽ có một cái cách để chúng ta xử lý, đó là chúng ta sẽ hỏi ChatGPT ảnh này là cái ảnh thứ mấy, thì nó sẽ hiểu được là cái ảnh này không phải là ảnh thứ tư. Hoặc là anh chị có thể hỏi nó một câu là ảnh này có phù hợp với cái ảnh tiếp theo không. Tiếp theo tức là ảnh thứ tư rồi, bởi vì chúng ta có ảnh thứ ba tới đây rồi. Thì ChatGPT nó sẽ quay lại kịch bản, nó sẽ đọc và nó sẽ hiểu được là cái ảnh này không phải là ảnh thứ tư. Anh chị sẽ thấy ChatGPT nó báo đây nè, ảnh này không phải là ảnh thứ tư. Ảnh thứ tư là ảnh này, nhưng mà cái ảnh mà nó tạo ra là ảnh này. Thì nó sẽ hỏi mình nó có muốn tạo lại cái ảnh thứ tư theo cái bối cảnh ở trên và nhân vật ở trên hay không. Thì anh chị chỉ cần gõ OK thôi thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta nhân vật như thế này.
Thì tại sao nó lại có cái trường hợp như thế này? Bởi vì khi mà anh chị yêu cầu trong ChatGPT á, thì đôi khi nó sẽ hiểu bị sai ha. Cảnh thứ nhất, cảnh thứ hai, cảnh thứ ba, đến hình ảnh thứ tư, thứ năm gì đấy, có thể nó hiểu bị sai ha. Nên khi mà chúng ta tạo á, anh chị nên copy phần kịch bản chúng ta ra, chúng ta để một bên ha. Và khi mà ChatGPT tạo rồi á, anh chị sẽ nhìn lại, so sánh lại cái hình ảnh đó với cái phân cảnh của cái kịch bản á, anh chị, nó có khớp hay không ha. Nếu mà nó không khớp á, anh chị chỉ cần hỏi một câu đơn giản là ảnh này đã phù hợp hay chưa ha. Bên dưới mình sẽ ghi cho anh chị xem ha. Thì nó ChatGPT nó sẽ tạo ra chúng ta ha. Tiếp theo á, cái cách để mà chúng ta đồng nhất nhân vật như thế này nè, rất đơn giản ở trong ChatGPT thôi. Khi mà chúng ta đã có cái phân cảnh thứ tư, anh chị nhớ cái hình nhân vật này ha, tóc trắng ha, mặc cái áo khoác màu đen nè, đeo tai nghe ha, và chúng ta sẽ nhớ nhân vật này. Thì mình sẽ yêu cầu nó là tạo cái ảnh tiếp theo là ảnh thứ 5, thì nó lại tạo nhân vật như thế này. Có vẻ là nó không hợp lý đúng không? Nhân vật này và nhân vật này là khác nhau hoàn toàn, bởi vì nhân vật thứ 5 á chỉ là một cái góc quay khác của cái nhân vật này thì nó đã khác rồi. Thì ảnh thứ 5 này là ảnh không phù hợp ở trong cái video này chúng ta. Thì chúng ta sẽ yêu cầu lại ChatGPT như thế này, tức là ảnh thứ tư và ảnh thứ 5 mình hỏi nó là hai người khác nhau hay giống nhau. Nếu như giống nhau thì chỉ thay đổi góc quay thì cái ảnh thứ 5 này nó phải phù hợp với ảnh thứ tư. Tất cả những ảnh sau đều phải theo cái tiêu chí này. Đây là cái yêu cầu của mình cho ChatGPT ha. Thì ChatGPT á, nó trả lời lại cho mình á, là hiện tại á, là hai cái người này hai người khác nhau, nhưng mà theo cái kịch bản á, thì phải là giống nhau mới đúng. Thì nó sẽ tạo lại cho mình giữ nguyên cái nhân vật đó, tóc trắng ha, đồng bộ về quần áo nè, đồng bộ về bối cảnh sân trường nha, mà chỉ thay đổi góc quay thôi. Thì anh chị sẽ thấy ảnh thứ 5 ha. Chúng ta so sánh cái ảnh thứ 5 này với cái ảnh thứ tư ha, thì anh chị thấy ha, gần như là nhân vật nó đã đồng bộ rồi ha anh chị. Khá là hay ha. Một cái cách sử dụng cực kỳ là đơn giản ở trong ChatGPT 4o ha anh chị. Tất cả mọi thứ trong đây anh chị chỉ cần giao tiếp bằng tiếng Việt thôi ha, chúng ta không cần phải biết tiếng Anh ha. Chúng ta không cần phải sử dụng những kỹ thuật gì đó cao siêu để chúng ta có thể đồng nhất nhân vật ha anh chị. Tiếp theo cảnh thứ 6 cũng vậy. Cảnh thứ 6 là cảnh mà cận cảnh về gương mặt, ánh mắt của nhân vật đó đó, để mà thấy ánh mắt sáng lên đó, giống như kịch bản á. Thì thứ 6 nó cũng tạo ra cho mình cái hình ảnh nó không giống ha. Thì mình cũng sẽ tiếp tục yêu cầu nó, hỏi nó là cái ảnh này có giống nhau hay không. Nếu mà giống nhau thì phải đồng nhất nhân vật ha. Thì nó đã tạo ra cho mình nhân vật này. Thì anh chị sẽ thấy trên màn hình á, ảnh 456 là ảnh của một nhân vật, các góc quay khác nhau thôi. Nhân vật này á, nó đã đồng nhất và nó đã giữ cái nhân vật đó cho chúng ta ha. Thì đây là cách đồng nhất trong ChatGPT 4o ha anh chị. New update ha. Nó đã khá là thông minh rồi. Chỉ là khi nó tạo ảnh á, thì đôi khi nó sẽ không có nhớ nó tạo cái gì thôi. Nên anh chị phải nhắc nó ha. Khi mà nó tạo những nhân vật vậy rồi thì những cái ảnh tiếp theo á, chúng ta cũng sẽ tiếp tục tạo. Ví dụ như ảnh thứ 7 là ảnh mà về một cô gái cầm một cái thanh kiếm phát sáng, nhưng mà nó tạo cho chúng ta một cái hình như thế này. Anh chị chỉ cần hỏi là cái ảnh này đã phù hợp với cái kịch bản hay chưa, thì nó sẽ so sánh với cái kịch bản. Giống như lúc đầu mình nói á, nó đã chưa có phù hợp với kịch bản thì bắt đầu nó sẽ nói cái lý do tại sao không phù hợp nè. Thì nhân vật trong kịch bản là nhân vật có tóc nâu nè, trang phục á như thế nào, bối cảnh là ở đâu đấy. Thì nó sẽ so sánh anh chị, nó sẽ quay lại cái ảnh thứ 7 này, nó sẽ xem thử là tại sao nó lại không phù hợp. Kịch bản á, nó như thế này, còn cái ảnh nó tạo ra thì với những cái trang phục như thế này thì nó không hợp lý lắm ha. Thì nó sẽ tạo lại cho mình cái ảnh thứ 7. Thì đây là ảnh thứ 7 đó anh chị. Rất là hợp lý ha, rất là sát với lại cái mô tả ở trong ChatGPT ở phần kịch bản anh chị. Bởi vậy khi mình anh chị làm việc với ChatGPT, anh chị cần phải hiểu được là đôi khi nó có thể thực hiện sai. Và khi mình thực hiện sai rồi á, thì anh chị cần phải chỉnh sửa ha. Chúng ta cần phải yêu cầu nó tạo lại thì nó sẽ tạo lại thôi. Và khi nó đã tạo lại rồi á, thì các kết quả trong đây nó tạo cũng khá là phù hợp anh chị. Ví dụ như cái cảnh này là cảnh 3 nhân vật đánh nhau với lại cái con quái vật này. Thì trong 3 nhân vật này á, có một nhân vật là nam sinh tóc trắng ở cái cảnh thứ tư, thứ năm, thứ 6. Thì đó là cảnh nhân vật này. Anh chị sẽ thấy ha. Cái cảnh thứ 7 á, là nữ sinh tóc tím ha, là nhân vật này. Và cái nhân vật thứ 3 là nhân vật bạn của hai nhân vật này thì chưa từng xuất hiện ha. Thì nó đã đồng nhất được nhân vật cho anh chị ha. Khá là hay ha. Đây là một trong những điều mà mình khá là thích ở trong ChatGPT. Nó có thể tạo ra những hình ảnh phức tạp anh chị, tức là gồm nhiều nhân vật và nhân vật đó là nhân vật phải đồng bộ so với những nhân vật ở trên đó. Thì đây là một trong những điều trong ChatGPT mình khá thích ha. Ở đây chúng ta đã đồng nhất được hai nhân vật rồi nè. Giả sử như tiếp theo mà có cái nhân vật thứ 3 nữa thì anh chị cứ dùng các kỹ thuật mà chúng ta trao đổi với ChatGPT giống như ở trên mình nói á. Chúng ta sẽ tiếp tục đồng nhất cái nhân vật thứ 3 này. Giả sử như vậy ha. Còn hai nhân vật này thì cũng thế ha. Có một cách khác để mà anh chị cũng có thể đồng nhất nhân vật á, đó là anh chị đặt tên cho nhân vật ha, để cho chúng ta dễ dàng gọi ha.
Ví dụ như nhân vật này anh chị đặt tên như thế nào, nhân vật này anh chị đặt tên như thế nào ha, thì chúng ta chỉ cần gọi tên nhân vật đó ra thì ChatGPT nó sẽ hiểu là nhân vật đó chúng ta cần phải tạo như vậy ha. Cũng là một cách để chúng ta có thể sử dụng ha. Chúng ta sẽ tạo ra anh chị tất cả những hình ảnh nào mà phù hợp anh chị, còn những hình ảnh nào mà không phù hợp thì chúng ta sẽ bỏ đi. Đấy, ví dụ như cái hình ảnh mà khi mà flashback về nè, nhân vật chính á, nhớ về cha mẹ ngày xưa nè, đây là cái cảnh này ha. Tiếp theo là cầm một cái sợi dây chuyền phát sáng anh chị, và nhân vật chính lúc còn nhỏ nè khóc trước cái dây chuyền phát sáng anh chị, thì ngay cả cái sợi dây chuyền á, nó cũng đã đồng nhất chúng ta ha, khá là hay ha. Chúng ta cứ tạo lần lượt như vậy anh chị, tạo ra tất cả những hình ảnh nào chúng ta cần ha. Và khi mà anh chị sử dụng ChatGPT 4o á, chúng ta tạo nhiều hình ảnh á, thì có thể nó sẽ bị ngừng một thời gian anh chị, có thể là vài phút đến vài tiếng đồng hồ anh chị, bởi vì nguyên tắc ở trong ChatGPT 4o á, khi mà anh chị hỏi á, thì nó đâu đó tầm 40 tới 80 tin nhắn trong vòng 3 tiếng đồng hồ gì đấy. Mình cũng không nhớ rõ là số nào 40 hay 80 thì mình không nhớ rõ. Nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng á, thì chúng ta sẽ có bị cái giới hạn anh chị. Tức là mỗi lần chúng ta trao đổi thì nó gọi là một cái tin nhắn ha, thì nó sẽ có giới hạn, và khi mà nó đạt giới hạn thì anh chị cần phải chờ ha, có thể là vài chục phút đến vài tiếng chẳng hạn. Đây là những cái cảnh gần như cuối cùng của cái video chúng ta anh chị. Đây là những cảnh cuối cùng rồi. Tiếp theo á, để mà chúng ta hiểu được ở trong đây có 20 hình ảnh và chúng ta không biết được là theo mỗi cái phân cảnh như vậy á, nó sẽ xuất hiện bao nhiêu giây, tức là thời lượng xuất hiện á chị, thì chúng ta không biết được. Thì bây giờ mình sẽ yêu cầu ChatGPT tiếp là với cái kịch bản này á, theo bạn á, là thời lượng của từng cái phân cảnh á, nó sẽ xuất hiện bao nhiêu giây để nó phù hợp nhất với cái ý đồ ở trong cái trailer này. Bởi vì trailer là ChatGPT nó viết mà, nó sẽ hiểu được anh chị. Đây là một cái cách để mà chúng ta sử dụng khi mà chúng ta không biết là cái thời lượng video đó, thời lượng của cái phân cảnh đó xuất hiện bao lâu anh chị. Một trick để mà chúng ta có thể sử dụng ha. Thì đây ChatGPT nó sẽ viết cho chúng ta như thế này, từ cảnh thứ nhất tới cảnh thứ 20 ha. Nó sẽ phân bổ ra cho chúng ta thời lượng đề xuất là bao nhiêu anh chị. Ví dụ như cảnh thứ nhất thì khoảng 2 giây, cảnh thứ hai 1,5 giây, cảnh thứ ba thì 1,5 giây chẳng hạn, anh chị sẽ thấy ha. Đấy, nó sẽ phân bổ ra cho chúng ta theo cái thời lượng để sao cho cái nhịp của video anh chị nó khá phù hợp ha. Sau khi mà nó viết ra cho mình cái thời lượng như vậy anh chị, ChatGPT nó sẽ đề xuất cho mình á, nó hỏi mình á, có muốn dựng cái bản cut timing cụ thể theo cái nhạc và cái nhịp cắt của cái video này hay không, thì mình sẽ ok luôn ha anh chị. Thì cái cách này để làm gì, anh chị sẽ thấy ở dưới đây nó có một cái bảng nè, nó có 20 phân cảnh ha, và cái thời lượng của cái giây xuất hiện là chúng ta đã làm ở trên rồi. Ở đây là cái phần mô tả của cái video đó đúng không, và cái phần mà chúng ta cần thiết nhất á, là phần âm thanh ha anh chị. Bởi vì mỗi phân cảnh xuất hiện á, nó sẽ có cái phần âm thanh tương ứng, thì khi mà chúng ta cut timing và chúng ta cắt cảnh chi tiết á, thì ở trong ChatGPT nó sẽ viết cho chúng ta cái phần âm thanh như thế này. Từng phân cảnh nó sẽ có phần âm thanh như thế nào. Có phần âm thanh này để chi? Để một chút nữa chúng ta sẽ tìm những cái phần âm thanh nào phù hợp anh chị, để chúng ta đưa vào video đó ha. Hoặc là chúng ta có thể điều chỉnh phần nhạc lớn nhỏ gì đấy ha, tùy thuộc vào cái video đó anh chị. Tiếp theo chúng ta sẽ làm nhạc anh chị. Thì để làm nhạc á, chúng ta sẽ cần những phần mô tả về phần âm nhạc. Thì đây mình sẽ yêu cầu ChatGPT á, là mình sẽ tạo nhạc tên Suno AI, viết cho tôi cái phần style of music, tức là phần âm nhạc anh chị, mô tả để mà tạo nhạc nền trong 120 ký tự ha. Bởi vì đây là yêu cầu ở trong Suno AI anh chị. Khi mà anh chị đã viết xong á, chúng ta có phần mô tả âm nhạc như thế này, và chúng ta chỉ cần copy phần này vào trong Suno AI thôi anh chị. Việc này thì rất là đơn giản rồi. Chỉ cần đăng nhập vào Suno AI ha, chúng ta vào phần Ray nè, đưa cái phần Style of Music đó vào, chúng ta chọn vào Symbol hoặc là Custom cũng được. Nếu mà chọn vào Symbol thì anh chị chỉ cần pass phần ROM đó ra. Còn nếu mà chọn vào Custom á, thì anh chị bỏ cái phần Lyric này đi, chúng ta bật cái Instrumental này lên. Đó là để chúng ta chỉ tạo phần nhạc thôi ha, chúng ta không cần phần lời ha. Chúng ta pass phần Style Music vào đây, và chúng ta chỉ cần bấm vào Create ha anh chị. Phiên bản cao nhất hiện tại của Suno AI á, đó là V4 anh chị, và version 4 này tạo ra âm nhạc rất là hay ha. Mình đã tạo ra khá là nhiều phiên bản ở trong đây á, và mình nghe nó rất là hay anh chị. Sau khi mà nó tạo ra thì anh chị có thể nghe đây nè, chúng ta sẽ có những cái phần âm thanh như thế này, và anh chị có thể nghe thử ha. Phần âm nhạc nào mà anh chị cảm giác nó phù hợp với video chúng ta thì chúng ta sử dụng ha. Này thì cũng tùy gu của mỗi người anh chị, nên chúng ta cũng không có một cái mô típ hoặc là chúng ta không có một cái công thức nào hết anh chị. Miễn sao anh chị thấy cái phần âm nhạc đó phù hợp với chúng ta là được. Tiếp theo nữa là mình sẽ cần cái phần lời nói của nhân vật ha. Mình sẽ làm tất cả mọi thứ trong ChatGPT trước, sau đó mình sẽ dùng các công cụ khác để mình chuyển đổi anh chị. Ví dụ như
những phần lời nói ở trong nhân vật này mình sẽ có những cái cảnh, ví dụ cảnh thứ 5, cảnh thứ 7, cảnh thứ 8 là những nhân vật đang nói chuyện nè, cảnh thứ 10 chẳng hạn, thì ở trong ChatGPT này sẽ viết cho mình cái phần lời nói như vậy, anh chị sẽ thấy ha. Ok ha, bây giờ chúng ta đã có tất cả mọi thứ rồi, bây giờ mình sẽ chuyển những cái phần hình ảnh đó trở thành video ở trong Clean AI trước. Đây, mở Clean AI ra, anh chị đưa cái hình ảnh lên, rất đơn giản thôi. Chúng ta đưa cái hình ảnh lên và cái phần prompt ở đây anh chị sẽ thấy ha. Phần prompt như thế này chẳng hạn, chúng ta copy phần prompt tùy theo phân cảnh ha anh chị. Thí dụ như phân cảnh nào thì chúng ta sẽ sử dụng những cái phần prompt nè ha. Đấy, ví dụ như phân cảnh này á, là phân cảnh thứ 14 nè, thì mình sẽ copy cái phần prompt này vào trong Clean AI chẳng hạn. Đó, mình sẽ bắt ra. Chúng ta cứ làm lần lượt như vậy thôi anh chị, chúng ta tạo ra được những cái phân cảnh ha. Ví dụ như phân cảnh mà nam sinh đứng ở giữa sân trường này anh chị, đó là phân cảnh thứ 4 ha. Mình chỉ cần copy cái phân cảnh thứ 4 này vào đây. Đó. Thì chúng ta cứ làm lần lượt như vậy thôi anh chị. Nếu như anh chị muốn sử dụng tất cả mọi thứ ở trong Clean AI vẫn được ha. Còn nếu như anh chị muốn sử dụng trong Google AI Studio tính năng video gen á, thì cũng được luôn. Chúng ta vẫn có thể tạo ra ở trong video gen ha. Bằng cách là chúng ta cũng copy phần prompt này, copy này vào và chúng ta đưa những phần hình ảnh lên ha anh chị. Khá đơn giản thôi. Và chúng ta chỉ cần bấm vào Run ha anh chị, thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta ha. Nhưng mà trong Google AI Studio thì thi thoảng á, mình sử dụng thì nó bị limited đó anh chị, tức là mình tạo đâu đó tầm 3-4 video là nó bắt đầu nó limit ha anh chị. Có thể là do nhiều người dùng sử dụng tại thời điểm này quá nên nó cũng hơi bị chậm ha anh chị. Nên mình thích sử dụng Clean AI hơn. Tại vì trong Clean AI thì chúng ta có sử dụng cái gói trả phí á, thì nó cũng rất là nhanh ha. Hoặc là anh chị thích thì anh chị vẫn có thể chuyển trong Runway ha. Miễn là công cụ AI có thể chuyển video là được. Như vậy thì chúng ta đã có tất cả mọi thứ rồi. Phần hình ảnh đã chuyển thành video ở trong Clean AI. Phần âm thanh á, thì chúng ta đã chuyển ở trong TTS OpenAI chẳng hạn nè. Và phần âm nhạc á, thì chúng ta đã sử dụng ở trong Suno AI rồi. Còn bây giờ chúng ta còn thiếu cái phần hiệu ứng âm thanh ha. Chúng ta có thể sử dụng bằng cách là chúng ta vào trang là tiếng động.com ha. Chúng ta tìm những phần âm thanh riêng lẻ ha. Ví dụ như anh chị cảm giác là phân cảnh đầu tiên này đi sẽ cần có tiếng gió thổi chẳng hạn, thì anh chị sẽ tìm ở trên đây là tiếng gió thổi chẳng hạn. Chúng ta chỉ cần search trên đây ha. Thì nó cũng sẽ tìm ra cho chúng ta một số âm thanh ha. Ví dụ như lúc nãy mà anh chị xem video, nó có một cái phân cảnh là cậu bé mà flashback á, nhớ về quá khứ á, ôm di ảnh của cha mẹ, thì có một cái phân cảnh là cậu bé ngồi khóc ha. Thì trong đó cái tiếng khóc đó của một đứa bé nó khác với tiếng khóc của người lớn. Thì anh chị có thể sử dụng ở trong tiếng động.com này, chúng ta có thể tìm những tiếng khóc ha. Khi mà anh chị làm á, thì nó càng chỉnh chu thì càng tốt. Video chúng ta đôi khi nó chỉ xuất hiện vài giây thôi hoặc là vài chục giây thôi, nhưng mà trong đó các phần hiệu ứng âm thanh anh chị làm nó rất là hợp, cân chỉnh về cái độ lớn của mỗi âm thanh nó khác nhau, thì ra cái video nó rất là khác nhau ha anh chị. Mỗi người làm video anh chị sẽ có một cái style điều chỉnh cái phần âm thanh này riêng ha. Thế nào là hay, hoặc là anh chị phối các âm thanh nó lại như thế nào là hay, thì đó là tùy thuộc vào cái khả năng của chúng ta anh chị, và tùy thuộc vào cái việc mà cảm âm của chúng ta nữa. Nên anh chị có thể tạo ra những cái phần video nó rất là khác so với video của mình anh chị, có thể là hay hơn rất là nhiều ha. Khi mà chúng ta đã có tất cả mọi thứ này rồi thì công việc cuối cùng là một công việc có vẻ là cũng khá là đơn giản, đó là kết hợp ở trong CapCut ha. Anh chị sẽ thấy ha, ở đây cái track này nè là cái track mà video mình đã chuyển ra ở trong Clean AI nè. Những cái track này là những cái track mà về phần lời thoại của nhân vật anh chị. Tại vì mình muốn nhân vật đọc tiếng Nhật và nó có cái phần subtitle bằng tiếng Việt mà. Nếu mà nó ít thì chúng ta gõ vào đây, còn nếu mà nó nhiều thì anh chị có thể sử dụng tính năng là caption nè. Nó tự động nó nhận được cái tiếng Nhật ha, và sau đó nó dịch sang tiếng Việt cho chúng ta. Anh chị chọn vào đây là auto detect ha, nó sẽ tự động nhận được cái tiếng của nhân vật nói ha. Còn cái phần mà bilingual caption này chúng ta có thể chọn theo cái ngôn ngữ dịch ha anh chị. Tức là ở đây nhân vật nói tiếng Nhật, dịch tiếng Việt, chúng ta chọn ở đây là tiếng Việt nè. Rồi chúng ta bấm vào generate ha. Ở đây anh chị sẽ thấy ha, cái track âm thanh của mình nó rất là nhiều ha, và mình làm rất là kỹ cái phần âm thanh này anh chị. Mình nghe từng cái âm thanh đó, âm thanh nào nó phù hợp mình copy vào. Có những âm thanh mình sẽ lồng ghép nhiều cái âm thanh vào với nhau, hoặc là có những âm thanh mình cân chỉnh cái độ lớn độ nhỏ anh chị. Giống như hồi nãy mình nói, tùy thuộc vào cái việc mà chúng ta nghe như thế nào ha. Chúng ta cũng có thể điều chỉnh cái phần nhạc nền anh chị, có lúc thì thấp, có lúc thì cao, cái đó chúng ta có thể điều chỉnh được ha. Và cái phần giọng đọc của nhân vật thì nằm ở đây. Tất cả mọi thứ đều đã sẵn sàng rồi, và chúng ta chỉ cần nghe lại, xem lại 1-2 lần gì đấy, xem nó phù hợp hay không, phù hợp với ngữ cảnh video hay không, và nó phù hợp với cái style và cái mong muốn về cái video mà chúng ta làm hay không anh chị. Sau đó chúng ta chỉ cần export ra là chúng ta đã có một video hoàn chỉnh đấy anh chị. Đó là một hướng dẫn rất là cơ bản để chúng ta tạo ra những video dạng anime như thế này anh chị. Còn nếu như anh chị muốn đào sâu hơn kiến thức về AI, chúng ta tận dụng và chúng ta sử dụng rất là nhiều
kiến thức mới chúng ta áp dụng phần tư duy vào để chúng ta làm ra video nó hay hơn nữa thì anh chị có thể tham khảo khóa e-learning của mình ha. Trong khóa e-learning này thì mình chia sẻ rất là chi tiết anh chị, có những kiến thức từ số 0 để cho anh chị mới bắt đầu học về nhận định về AI, về cái cách sử dụng AI, những cái điều để chúng ta tránh về sai lầm khi sử dụng AI, cũng như là về chatbot hình ảnh, video ha, phần nhạc, phần âm thanh và các case study ha. Thì trong đây mình bổ sung một cái case study cũng tương tự với lại cái hướng dẫn này, nhưng mà là một cái hướng dẫn cực kỳ chi tiết hơn nữa anh chị, cho cách chúng ta làm phim hoạt hình anime anh chị, và rất là nhiều dạng phim khác nữa anh chị. Bởi vì những cái kiến thức chi tiết như vậy khi mà chị nắm rõ những cái phần mà về tư duy khi chúng ta sử dụng AI thì chúng ta mới có thể làm được ha. Chứ nếu mà chúng ta nói ở trong một cái video riêng như thế này thì nó sẽ không có hiểu được anh chị. Bởi vì những cái kiến thức về tư duy về AI nó liên kết rất là nhiều ở trong cái khóa học của chúng ta ha. Nếu như anh chị muốn học sâu hơn, chúng ta muốn làm những video về thương mại, chúng ta muốn làm các job cho doanh nghiệp, hoặc là đơn giản là chúng ta làm những video quảng cáo cho sản phẩm chúng ta, anh chị có thể tham khảo đường link khóa e-learning mình ở dưới mô tả ha. Trong đây mình chia sẻ các phần kết quả đạt được nè, các chương trình học ở đây nè anh chị xem rất là chi tiết trong đây ha. Và những học viên ở trong khóa e-learning của mình sẽ có sự hỗ trợ từ Tuấn cũng như là các anh chị trong cộng đồng học viên anh chị. Nếu như anh chị có thắc mắc gì anh chị có thể inbox cho mình, hoặc là anh chị có thể post bài trong group cộng đồng học viên ha. Mình sẽ hỗ trợ và mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta xử lý cái case đó như thế nào. Nếu như cái case đó mà đã có trong hướng dẫn thì mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để tùy biến như thế nào. Còn nếu mà nó chưa có hướng dẫn thì mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta xử lý case đó như thế nào để chúng ta có thể làm được anh chị. Rất là nhiều hướng dẫn và rất là nhiều cập nhật mới ở trong cái khóa e-learning của mình trong thời gian sắp tới nữa. Rất là hy vọng chúng ta sẽ gặp nhau trong khóa e-learning này, và chúng ta cũng sẽ gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.